Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập 40, sau khi Nhan Như Ngọc xuất ra thánh binh yêu đế, nhất thời toàn bộ nơi đây đều bị bao phủ bởi những đóa sen rực rỡ. Phía bên kia, thân hình bay lên không trung, trong tay Cơ Hạo Nguyệt, Cốt Kính cũng tỏa ra khí thế mạnh mẽ, ép ngược lại đối thủ của mình. Đối diện với nó, trong đôi mắt Nhan Như Ngọc lóe lên tinh quang, tất cả kim liên phía sau đều hợp nhất với thánh binh, lao mạnh về phía chiếc cổ kính. Thấy vậy, Cơ Hạo Nguyệt thân thể khẽ động, nơi mặt trăng sáng chói liền xuất hiện từng luồng ánh sáng, tựa như sao băng lao về phía trước. Trong khoảnh khắc hai đòn công kích va chạm, một vụ nổ kinh người liền bộc phát, tỏa ra kình khí liền chấn bay hai người Nhan Như Ngọc và Cơ Hạo Nguyệt về phía sau. Cũng vì vậy, cổ kính rơi vào trong đại dương, yêu đế thánh binh cũng lập tức chìm vào trong biển lớn. Ở bên ngoài, mọi người thấy kình khí tỏa ra, cũng ngay lập tức vận ra toàn lực để chống đỡ. Thế nhưng, vụ nổ kia quá mạnh, ngay lập tức nó liền xé tan màn chắn chấn bay tất cả mọi người cùng chiếc quan tài về phía sau. Nhìn thấy cảnh tượng này, Nhan Như Ngọc nhíu mày. Quan sát một hồi, không thấy Diệp Phàm cùng chiếc quan tài đâu, Nhan Như Ngọc khẽ lắc đầu, nhìn về phía tộc nhân của mình, thanh âm vang lên nói: "Các vị, ta thật có lỗi. Điện hạ, không cần ở lại giúp chúng ta đâu, người mau đi đi." Dứt lời, toàn bộ cường giả của yêu tộc như trở nên cuồng bạo. Ngay lập tức, họ liền lao về phía đám người Cơ gia cuốn lấy. Giờ khắc này, họ muốn cùng nhau mở một con đường máu để giúp Nhan Như Ngọc chạy trốn. Thấy vậy, Nhan Như Ngọc đảo mắt xung quanh, nàng cũng không nói gì, cứ thế nhanh chóng hóa thành một đạo hùng quang nhằm về phía chân trời. Thế nhưng ở phía sau, Cơ Hạo Nguyệt cùng ba lão giả siêu nhiên kia luôn tập trung vào Nhan Như Ngọc, không muốn cho nàng phá vòng vây. Lúc này, cảnh tượng đuổi bắt diễn ra hết sức hấp dẫn. Cuộc chiến này, phần thắng đã nằm chắc trong tay đám người Cơ gia. Còn những vị cường giả yêu tộc, thân hình của họ cứ thế ngã xuống giữa không trung, một trang cảnh đau thương cũng hiện lên trước mắt mọi người. Ở phía xa, Diệp Phàm sau khi bị chấn bay, anh ấy đã được mấy lão bà bảo vệ, cứ thế bình yên rời khỏi chiến trường. Thế nhưng, cảnh tượng trăng sáng mọc trên biển, khổ hải trồng kim liên, tất cả đều đã hiện thế, có uy lực quỷ thần, khó dò làm Diệp Phàm không quên được. Hiện tại, trong lòng anh ấy chỉ có một ý niệm, đó là muốn trở nên mạnh hơn, tu luyện thái cổ thánh thể, đạt đến trình độ cùng với đám người kia. Thế nhưng, trong lúc mọi người đang bỏ chạy, thì ở phía xa, một nữ nhân mặc áo tím có gương mặt khả ái đột nhiên xuất hiện, thanh âm vang lên nói: "Thật kỳ lạ, các ngươi vì sao lại phải bảo vệ một thiếu niên, ngay cả phá vòng vây cũng không có bỏ lại hắn." Nghe vậy, mọi người sắc mặt trở nên khó coi. Còn nữ nhân kia, nàng liền ra lệnh cho người bên cạnh nói: "Bắt tên thiếu niên kia lại đây, để ta xem hắn có gì đặc biệt." Thấy thế, người thủ hộ phía sau nàng liền đuổi theo mấy người của yêu tộc. Phía bên kia, mấy lão bà thấy vậy, liền bỏ Diệp Phàm ở lại và chạy về phía xa. Lúc này, chỉ còn lại nữ nhân áo tím tên Cơ Tử Nguyệt cùng Diệp Phàm ở một chỗ. Nhìn Diệp Phàm, nữ nhân kia cười cười nói: "Ngươi là ai? Thân là một nhân tộc tu sĩ, vì sao lại ở cùng một chỗ với mấy tên đại yêu kia?" "Ta chỉ đi nhầm, sau đó bị bắt lại mà thôi, đa tạ đã cứu giúp." "Ngươi và những người trong yêu tộc kia rõ ràng là đồng bọn, dám gạt ta sao? Thế nhưng bản tính của ta thiện lương, ta sẽ không trừng phạt ngươi. Thay vào đó, ta sẽ khắc ở bên má trái của ngươi một con rùa đen, bên phải khắc một con cóc nhỏ." Nghe vậy, Diệp Phàm không nói gì, bất chợt phía xa, Nhan Như Ngọc đột nhiên bay qua, sau đó truyền âm nói Diệp Phàm tự bảo vệ mình. Thấy thế, Diệp Phàm sắc mặt nghiêm trọng. Cuối cùng, sau một hồi nói chuyện qua lại, anh ấy cùng Cơ Tử Nguyệt đã xảy ra một cuộc chiến. Lúc này, để có thể thoát thân, Diệp Phàm liều mạng liền lao về phía trước. Thấy vậy, nữ nhân kia liền xuất ra một luồng ánh sáng tím cản lại. Nhất thời, nó liền chấm bay nam nhân kia về phía sau. Thế nhưng, sau một hồi giằng co, nàng đã bị Diệp Phàm chấn bay xuống dưới. Chưa hết, ngay sau đó, bàn tay tỏa ra hào quang, Diệp Phàm liền niệm ra chú ngữ, vây lấy Cơ Tử Nguyệt và trói nàng lại. Thấy thế, nữ nhân kia vùng vẫy thì không được, cứ thế nàng bị Diệp Phàm kéo về phía xa kia trốn thoát khỏi đám người Cơ gia. Bất chợt, đang chạy, Diệp Phàm bỗng dưng kéo Cơ Tử Nguyệt xuống một cái hồ nước, làm nàng sợ hãi, ngay lập tức liền vùng vàng bỏ chạy. Thế nhưng Diệp Phàm rất nhanh đã nắm lấy tay nàng và kéo đi. Lúc này bị nam nhân kia nắm tay mình, Cơ Tử Nguyệt vùng vàng nói: "Thả ta ra, chỉ cần đi ra ngoài, ta có thể bảo vệ ngươi không có bất cứ việc gì. Ngươi có phải là người của Cơ gia không? Cơ Hạo Nguyệt là gì của ngươi? Hắn là thất ca của ta, chỉ cần ngươi thả ta, ta sẽ bảo hắn dạy ngươi trăng sáng mọc trên biển." Nghe vậy, Diệp Phàm vẫn không tin, cứ thế anh ấy nắm tay Cơ Tử Nguyệt và hướng về phía xa bay đi. Bất chợt, tới một khe núi dưới dòng nước, hai người đột nhiên dừng lại. Lúc này, xuất hiện trước mặt họ lại là một tòa cổ điện cực kỳ rộng lớn. Đến đây thì hết tập 41 Giả Thiên. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.